Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 215, sự sát nhập vào đội quân Vũ Hồn Đế Quốc của Hồ Liệt Na, Tà Nguyệt và Hỏa Diễm đã khiến hết thảy binh lính điên đảo. Chỉ trong vỏn vẹn vài ngày, bằng vào võ hồn dung hợp kỹ vô cùng mạnh mẽ đã khiến binh đoàn của Thiên Đấu Đế Quốc thương vong vô số. Võ hồn Đế Quốc bỗng dưng tiền trảm hậu tấu điều này làm Hoàng đế Tuyết Băng lo lắng đứng ngồi không yên. Lúc này, tại Thiên Sứ Thần Điện, Thiên Nhật Tuyết đã bắt đầu tiếp nhận khảo hạch cuối cùng trong 9 khảo hạch của Thiên Sứ Thần. Thiên Đạo Lưu với thân phận là thủ hộ giả của Thiên Sứ Thần hiện tại đem bí chỉ truyền lại cho Thiên Nhật Tuyết. Đối với đứa cháu này, ông rất mực tự hào và nỗ lực hỗ trợ nàng hết sức. Trước khi bước vào khảo hạch chính thức, hình ảnh Đường Tam bỗng xuất hiện trong tiềm thức của Thiên Nhật Tuyết. Đối với nam nhân này, nàng không hề ghét bỏ, hơn hết nàng muốn thuần phục hắn. Khi kết thúc khảo hạch này cũng chính là lúc nàng trở thành Thiên Sứ Thần. Tới lúc đó sẽ tới tìm Đường Tam, hắn chỉ có thể lựa chọn thần phục hoặc bị hủy diệt. Nhiệm vụ cuối cùng của Thiên Đạo Lưu chính là hiến dâng sinh mạng của mình để có thể mở ra cánh cửa tiến vào thần cấp cho Thiên Nhật Tuyết. Sống đến tầm tuổi này, ông cũng chẳng còn gì lưu luyến. Trước khi qua đời, còn có thể chứng kiến hậu nhân của mình trở thành người đầu tiên trên đại lục chạm đến thực lực thần cấp. Chuyện này đem ra ngoài, ông có thể nở mày nở mặt mà hãnh diện trước đương thân. Chính vì thế, sau khi nhắc nhở những tâm nguyện cuối cùng cho Thiên Nhật Tuyết, ông đem tất cả hồn lực cùng sinh mạng chính bản thân từ trên mi tâm rót vào pho tượng thiên sứ 6 cánh giữa trung tâm đại điện. Để kích hoạt pho tượng này, đồng thời Thiên Nhật Tuyết cũng phải dùng chính máu tươi của mình làm chất dẫn rót vào viên bảo thạch khảm trên thiên sứ thanh kiếm. Toàn thân nàng cùng Thiên Đạo Lưu đều bị thôn phệ. Khi Thiên Đạo Lưu biến mất, cũng là lúc Thiên Nhật Tuyết rút được chuôi kiếm trên tay pho tượng Thiên Sứ Thần. Cũng trong lúc này, tại Lạc Nhật Xâm Lâm, hai mắt Đường Tam bỗng sáng lên, hư ảnh hải thần sau lưng hắn bình thường màu xanh lam này biến thành quang mang kim sắc rực rỡ. Đường Tam đứng ở giữa trung tâm hư ảnh nhất thời, phóng thích ra Lam Ngân Hoàng, từng nhánh cây lan rộng trải dài khắp xâm lâm. Lúc này, lĩnh ngộ về Lam Ngân lĩnh vực của Đường Tam đã được khai sáng. Một chiêu vừa rồi hắn thi triển chính là khả năng ngụy trang, khiến cho hư ảnh hải thần sau lưng hắn thay đổi màu sắc. Đây là trạng thái đỉnh phong của Lam Ngân lĩnh vực, có thể giúp người thi triển ra kỹ năng này thu liễm hơi thở, đồng thời tùy ý biến ảo hồn hoàn, khiến đối thủ cấp thấp không cách nào phán đoán. Thế nhưng khi Đường Tam đang say mê cảm ngộ lĩnh vực thì ở bên cạnh Tiểu Vũ đã bị một con tam nhãn ma cổ tấn công bất chợt. Để có thể đảm bảo an toàn cho người yêu mình, Tiểu Vũ đã tự thân đối phó với hồn thú kia. Thủ pháp quỷ dị lúc ẩn lúc hiện của hồn thú kia khiến Tiểu Vũ phải chật vật một phen. Và sau thời gian giao chiến kịch liệt, nàng đã lấy mạng được hồn thú này. Tam nhãn ma cổ tu vi 6 vạn năm vừa vặn phù hợp với hồn hoàn nàng cần liệp sát. Cho nên Tiểu Vũ cũng ngay lập tức hấp thu hồn hoàn của hồn thú này. May mắn thay, sau khi hấp thu hồn hoàn, hồn lực của Tiểu Vũ chính thức để tăng lên 76 cấp. Không chỉ thế, nàng còn thu được một khối hồn cốt vô cùng thích hợp, đó chính là khối đầu hồn cốt ngưng tụ mị hoặc. Hơn thế nữa, khối hồn cốt này chẳng những tăng cường đệ nhị hồn kỹ của nàng mà còn có một kỹ năng rất hữu dụng. Cùng với Thuấn Di, vô địch kim thân, khả năng sinh tồn của Tiểu Vũ trên chiến trường còn cao hơn những thành viên khác trong Sử Lai Khắc Thất Quái. Hiển nhiên, có thể ảnh hưởng đến hồn sư cấp phong hào đấu la, chỉ là hiệu quả đối với thực lực khác nhau của từng người mà biến hóa. Chỉ trong vỏn vẹn 3 ngày, Đường Tam và Tiểu Vũ nhờ vào kỹ năng tìm kiếm đến từ Lam Ngân lĩnh vực đã tìm được 8 cái hồn hoàn thích hợp, tất cả đều trên 5 vạn năm. Đường Tam đã phụ ra đủ 9 các hồn hoàn cho võ hồn Lam Ngân Hoàng, cho nên hắn cùng Tiểu Vũ nhanh chóng trở về băng hỏa lưỡng nghi nhãn, tiến hành hồi sinh cho mẫu thân của mình. Lời đề nghị này khiến A Ngân vô cùng kích động, nàng rất lo lắng nhi tử của mình sẽ vì mình mà ảnh hưởng đến bản thân. Đường Hạo cũng lo lắng không kém, ông thật sự không biết nhi tử mình đối với việc hồi sinh này có bao nhiêu phần nắm chắc. Vốn dĩ, Đường Tam cũng không dám khẳng định, nhưng thông qua quá trình hồi sinh Tiểu Vũ, lần này đã khiến hắn tìm ra nhiều điều huyền bí về việc tu luyện vũ hồn, thậm chí là hồn thú tu luyện. Hơn nữa, kỹ năng hồn cốt chân phải đến từ Lam Ngân Hoàng của hắn có khả năng phục hồi. Khi Lam Ngân Hoàng đạt tới trạng thái đỉnh phong, hắn có thể dùng hồn lực khống chế mà tác động lên thân thể của người khác. Sau một hồi thảo luận, Đường Tam đã thuyết phục thành công cha mẹ mình và bắt đầu quá trình hồi sinh cho A Ngân. Đến đây thì cũng hết tập 216 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.